Sau 3-4 clip vất vả vọc 3D và animation, cuối cùng chúng ta cũng đã có một cái nhân vật 3D với khả năng tự tìm đường khá là ổn cả về animation và về code. Nhân vật này đã có thể đi từ điểm A đến điểm B, đại khái là đi từ bất kỳ đâu tới cái mục tiêu mà chúng ta cài đặt ở đây. Demo lại cho anh em xem cái quả cuối cùng nhé. Đấy, khi play lên là dù có target nằm ở đâu á, thì đi đến chỗ này, và mình đang cố tình đặt cái target này ở ngay cửa. Bởi vì sao? Bởi vì việc tiếp theo chúng ta cần làm là làm cho nhân vật có thể tìm thấy cái nhà này để đi tới và nhận việc. Ví dụ như bây giờ bằng một cách nào đó chúng ta cho một người dân làng sinh ra ở một địa điểm bất kỳ đâu trong ngôi làng đó, thì nhiệm vụ đầu tiên của nhân làng đó là họ phải tìm được ngôi nhà nào đang cần nhân công để họ tới họ nhận việc. Đây là việc đầu tiên, đúng không? Còn sau đó mới đi chặt cây. Thì kế hoạch cụ thể là như sau. Ví dụ chúng ta đang có một worker là cutter, đúng không? Mình có vẽ một sơ đồ giải thích cho nó rõ hơn. Đây là worker này. Thì cái chúng ta muốn là những thằng worker này đi tới từng cái nhà này để nhận việc. Ví dụ như cái nhà này nó đang cần nhân công, mà nếu chúng ta để cho thằng worker nó tự tìm đường ấy, thì sẽ có tình huống là hai thằng worker cùng đi tới cái nhà này để nhận việc. Bởi vì làm sao được, thằng worker làm sao biết được là cái thằng bên cạnh nó cũng đang muốn tới nhận việc, thì sẽ dẫn đến được là hai worker cùng tới nhận việc, như vậy là không ổn. Thì cách là chúng ta sẽ đi thông qua một cái building manager. Thì các bạn cứ hiểu cái building manager này nó giống như là một cái chỗ trung tâm giới thiệu việc làm. Nhiệm vụ của nó là sẽ đi rà soát ở tất cả các căn nhà xem chỗ nào còn trống. Thì khi mà thằng này tới nhận việc thì thằng này nó sẽ assign việc, cái building manager này nó assign việc cái nhà này cho cái nhà này. Và thằng này tới, nếu hai thằng tới cùng lúc, thực ra là không có chỉ hai thằng tới cùng lúc đâu, cho dù nó tới hai thằng tới cùng lúc nữa thì building manager này sẽ xếp hai thằng này vào hàng đợi. Thằng nào sẽ cấp số cho nó và nó sẽ phát công việc. Như vậy sẽ đảm bảo là không có chuyện hai công nhân tới nhận cái nhà cùng một lúc, nó sẽ gây ra lỗi khó chịu. Và nó cũng hợp lý hơn, đúng không? Nó cũng hợp lý trong chuyện quản lý hơn. Và cái building manager này, nhiệm vụ của nó là phải nhận dạng tất cả căn nhà. Để nhận dạng tất cả căn nhà thì cái building manager này nó cần phải có một cái class phụ gọi là building controller. Đây mình sẽ ví dụ cho các bạn xem nhé. Thật ra mình có viết cái class đó rồi. Đây, building manager đây, nó có một danh sách tất cả những building controller để quản lý tất cả những ngôi nhà cần được cần có nhân công. Vậy thì cái building controller nó là cái gì? Đây mình sẽ mở một cái sơ đồ khác. Thì đây building manager của chúng ta có danh sách tất cả những building controller. Còn cái building controller, nhiệm vụ của nó là để giữ mối liên kết đến tất cả những component của một căn nhà. Đấy, mình ví dụ nhé. Ví dụ như forest hood này, chúng ta có component thứ nhất là forest hood để quản lý những cái tài nguyên bên trong cái forest hood đấy. Thứ hai là cái worker để quản lý tất cả các worker bên trong cái ngôi nhà đấy. Vì chúng ta đang có hai component. Vậy thì cái building manager ấy, nó không làm việc trực tiếp với worker chỗ này, mà nó phải thông qua cái thằng building controller này. Thì tại sao lại như vậy? Các bạn cứ tưởng tượng cái trung tâm giới thiệu việc làm, khi mà nó muốn tìm thông tin của một cái thông tin nhân công một công ty nào đó, thì thường nó sẽ không theo như là thiết kế của mình, nó sẽ không đi tới trực tiếp cái bộ phận nhân sự, mà nó sẽ đi qua cái bộ phận gọi là tiếp tân, reception. Thì building manager sẽ nói chuyện với reception, và reception sẽ cung cấp thông tin mà cái building manager đấy cần. Thì cái reception của mình ở đây sẽ đóng vai trò giống là building controller. Đây, building controller chỗ này nó sẽ giữ liên kết đối với cái worker chỗ này. Đấy, sau này cái building controller này nó sẽ giữ tất cả thông tin khác. Bởi vì sao? Vì biết đâu mình sẽ có một loại manager nào khác, thay vì building manager thì có một loại manager nào khác, hoặc là resource manager đi, thì đó resource manager cũng không nói chuyện trực tiếp với cái forest hood chỗ này để lấy thông tin resource, mà nói chuyện với cái building controller. Đây là cách mình tổ chức để tránh chồng chéo mối liên kết với nhau. Bởi vì nếu các bạn không có một cơ cấu tổ chức tốt thì đến cuối game với một lượng object rất là lớn, bạn sẽ có một mạng lưới những cái liên kết chồng chéo lên nhau và rất dễ gây ra bug. Cho nên mình phải thiết kế ra cái kiểu này. Ở trong cái tập SGM 08 mình cũng có làm tương tự. Đấy, bây giờ mình sẽ chỉ các bạn cách implement cái bộ code này cho các bạn xem. Đây là building controller, thì code của nó cũng đơn giản thôi. Đầu tiên nó sẽ thừa kế từ Simon Behave cũng như tất cả các class khác, và do nó đang có kế hoạch là liên kết với worker thì một biến worker thôi. Sau này mà liên kết tới chỗ khác thì mình sẽ tạo thêm. Và cách load là như thế này, đơn giản đúng không? Anh em nào code lâu với mình thì cũng nhìn cũng biết, chỉ là một cái load component phía trên này và như thế này thôi. Cái building manager này thì sao? Bạn reset một cái, mình mở code cho bạn xem nhé. Building manager này cũng rất là đơn giản, nó cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ có một cái biến chứa danh sách tất cả những cái controller, và nó cũng load từ một cái load component chỗ này. Trong này thì nó làm như sau.
nó chỉ load được những object nào nằm bên trong nó thôi, còn bên ngoài thì nó sẽ không nhận dạng được như đây. Và nếu như nằm bên trong rồi thì nó sẽ xem như đây là một cái children và nó load cái building controller bên trong cái children đấy. Đấy, mình sẽ ví dụ các bạn xem đoạn code này nó hoạt động như thế nào nhé. Là ở đây nha, do bên trong nó không có cái gì nè, khi bạn reset nó sẽ không có này, nhưng mà chúng ta đang có cái forest controller, forest hood chỗ này mình đưa vào trong con ở đây thì mình thực hiện reset thì nó sẽ load được, đúng không? Nếu như bây giờ các bạn đưa một object mà nó không có thuộc tính là building controller thì bạn reset nó cũng sẽ không load, nó sẽ bỏ qua. Đây là cái đặc điểm của hàm code đấy. Thì cái giếng này thì sao? Cái giếng này có nhân công hay không? Thì theo như kế hoạch là cái giếng này không có nhân công, cho nên là chúng ta cũng không cần cái controller vào trong này. Cái tree cũng vậy, chúng ta không đưa vào. Sau này ví dụ mình có hai cái nhà đi, đấy, cái nhà 1, nhà 2, thì khi mà bạn reset load ấy, nó sẽ load ra hai cái. Và cái nhà nào đang trống nhân công thì thằng building manager này sẽ biết bằng cách nào, là chúng ta sẽ có một cái hàm gọi là finding building ở chỗ này. Đấy, thì hàm này hiện tại mình chưa viết gì cả, mình chỉ để như vậy thôi. Rồi, như vậy là thằng nhân công, thằng woodcutter này nó muốn tìm cái nhà để làm việc thì nó phải nói chuyện với cái thằng building manager này. Thì làm sao để nhân công nói chuyện với cái building manager này? Thì chúng ta sẽ dùng một kỹ thuật gọi là singleton. Các bạn đợi mình gõ nhé. Rồi, đây là bộ code singleton. Thì nó hoạt động như thế nào chứ mình sẽ nói. Bây giờ mình chỉ các bạn cách gõ trước, nói sơ cách gõ trước. Thứ nhất là các bạn cần tạo một biến ở chế độ public và từ khóa static. Các bạn lưu ý nhé, từ khóa static này khá là quan trọng. Nó sẽ giúp cho cái biến này có thể truy cập được bằng đường class, tức là thông qua cái class name này bạn có thể truy cập vào cái biến này. Đó là chức năng của static. Còn bản chất thật sự của static là gì thì mình nghĩ là các bạn cũng chưa cần phải biết đâu, cho nên mình sẽ chỉ bạn cách xài cụ thể sau. Rồi, để đây chỉ mới là tạo biến thôi. Để khởi tạo cái biến này á, bạn phải để một số dòng code ở trong cái object. Thì lưu ý là hàm object này bạn phải gọi hàm base object. Bởi vì sao? Bởi vì cái Simono behave này nó có một số công việc ở trong cái object, tức là cụ thể là load component này. Cho nên các bạn khi mà các bạn override lại hàm object này, bạn phải gọi base object để nó thực hiện cái việc phía trên đó. Thì sau khi đó xong, bạn thực hiện đoạn code này cho mình. Đây. Đầu tiên là bạn sẽ kiểm tra xem là cái biến instant này đã được gán biến chưa. Nếu như nó khác null, có nghĩa là được gán biến rồi, thì bạn xuất một thông báo lỗi cho mình là chỉ được phép có một building manager thôi. Cứ để như vậy, mình sẽ nói chuyện sau. Tiếp theo là nếu như mà chỗ này bằng null, có nghĩa là chưa có ai tranh quyền sử dụng cái biến này, tức là chưa có class nào tranh quyền sử dụng cái biến này, thì các bạn gán cái this, tức là cái class hiện tại này vào đây. Thực ra cái this này chính cái this ở đây này nó đại diện cho cái object chỗ này. Đấy, thì bây giờ mình giải thích nhé. Cái singleton này á, nó chỉ hoạt động khi nào mà bạn có một cái đối tượng mà đối tượng đó là độc nhất ở trong con game này. Ví dụ như chúng ta nói trung tâm giới thiệu việc làm của con game này chỉ có một, mà nếu như bạn thiết kế ra 2 trung tâm giới thiệu việc làm thì chúng ta sẽ không dùng singleton được. Nên là mình sẽ chốt luôn là bây giờ chỉ có một building manager thôi. Rồi, vậy thì với cơ cấu như vậy thì chúng ta sẽ có lợi ích gì? Mình sẽ giới thiệu cho bạn xem nhé. Câu chuyện vẫn là cái người công nhân thôi. Ví dụ bây giờ worker của chúng ta đang có movement chỗ này thì tạm thời nhé, mình sẽ code như sau. Là mình sẽ code một cái đồng code tên là this file house. Đấy, cái này tạm thôi nhé, mình sẽ bỏ trong tương lai đấy. Rồi mình sẽ để code dưới này protected. Đấy, các bạn thấy không? Đây chính là nhiệm vụ của cái singleton thôi. Nhiệm vụ chính là để cho bạn làm như vậy. Các bạn không cần phải file object, các bạn cũng không cần get component gì cả, các bạn để như vậy luôn. Thì đây chính là singleton. Thì hàm này nhiệm vụ của nó này, hàm mẫu ta thì chúng ta sẽ trả về một cái transform. Thì cái transform này chúng ta sẽ bây giờ mình sẽ giả dụ là mình sẽ trả về cái đối tượng đầu tiên, đó là this building và cái đầu tiên nhá. Đấy, trả về transform. Đấy, khi trả về cái này return chứ nhỉ. Đấy, trả về như vậy thì có nghĩa là hàm này nó sẽ trả về ngôi nhà đầu tiên trong danh sách của cái building manager. Cái đấy mình sẽ tối ưu sau. Tạm thời như vậy. Khi nó có cái này rồi á, đây là cái kiện là if house đấy, khác bằng null, mình cho là bằng null đi nhá, mình kiểu code đấy. Nếu như bằng null có nghĩa là không tìm được ngôi nhà nào hết, chúng ta return ra không làm. Còn nếu như có được thì this target bằng house. Đúng rồi, như vậy có nghĩa là chúng ta đã có, đây là cách để tìm ra ngôi house này. Vậy thì chúng ta sẽ bỏ cái trong cái thằng woodcutter này, chúng ta sẽ reset lại để cho nó mất cái target đi. Đấy, xong. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử nhá. Ở đây mình sẽ cũng chạy thử này, nó sẽ lấy ngôi nhà đầu tiên này, nó set vào này. Thấy không? Đấy, thì nó rất là nhanh đúng không? Bây giờ mình sẽ giả dụ là ngôi nhà đầu tiên không phải là forest hood nữa, mà là mình reset cái này.
Đấy, bây giờ mình sẽ có hai ngôi nhà forest hood đúng không, mình sẽ di dời nó sang hai điểm khác nhau. Mình demo cho các bạn xem đây, đây nhá. Rồi đây, rồi đây, bây giờ căn nhà đầu tiên là căn nhà này, chúng ta play này thì thằng công nhân sẽ đi sang căn nhà này. Đấy, đúng chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử lại là chúng ta đổi đi, mà có thể đổi chỗ này cũng được này. Đấy, đổi lên ngôi nhà một lên đầu được đúng không? Play nó, giúp tới thằng công nhân sẽ đi sang ngôi nhà này. Như vậy có nghĩa rằng là chúng ta thành công cái việc cấp phát nhà cho công nhân thông qua cái BD Manager này. Và đương nhiên chúng ta cần phải tối ưu cái hàm này, tối ưu cái hàm file này sau, và chúng ta phải tối ưu lại cái hàm file house này. Mình chưa biết là sẽ đặt nó ở đâu, mà tạm hôm nay thế thôi. Chào các bạn, hẹn các bạn trong clip sau nhé.